Hoa Sen Home hân hạnh đồng hành cùng chương trình. Lê Nông Việt chào đón quý vị và các bạn đến với chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty Golden Mall thực hiện, được phát sóng vào lúc 20 giờ 30 thứ tư hàng tuần trên kênh HTV7 Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh với sự đồng hành của hệ thống siêu thị vật liệu xây dựng và nội thất Hoa Sen Home. Quý vị thân mến, ngày hôm nay ta gặp nhau để cùng chia sẻ với những khó khăn trong các gia đình. Trước khi gặp gỡ ba gia đình ngày hôm nay, Quyền Linh xin mời quý vị gặp gỡ hai khách mời hôm nay. Đó chính là Kali và ca sĩ Hồ Quang Hiếu. Yeah. Xin chào mọi người. Rất vui được gặp lại hai đồng nghiệp của chúng tôi trong ngày hôm nay. Chúng ta đến đây với tâm thế thế nào hả Kali? Dạ rất là hồ hởi. Hồ hởi. Trước khi đến đây là em đã tập thể dục một tuần lễ đó anh. Tại vì em yếu quá. Yếu quá hả? Em á, bình thường á là chân yếu tay mềm lắm, ít có vận động. Cho nên là em nghe nói là chương trình này là mình phải chơi nhiều cái trò chơi vận động. Cho nên đó là em lo lắng lắm. Em sợ là mình không có được cái thể lực để mà mình có thể hỗ trợ tốt cho mọi người. Giờ đang đóng phim gì? Đang đóng phim Có Hẹn Với Yêu Thương. Phim chiếu Tết luôn. Vậy đó hả? Dạ. Phim chiếu Tết luôn. Nhớ Tết này đón coi nha. Rồi, Có Hẹn Yêu Thương. Chào Hồ Quang Hiếu. Dạ. Con bướm xinh, con bướm đa tình. Dạ. Bạn đến với tâm thế thế nào trong chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt? Dạ, hôm nay đi quay buổi sáng thì em có ăn ổ bánh mì trước rồi anh, rồi lấy sức rồi. Với tâm thế một ổ mì đó hả? Dạ, thường thì em ngủ tới 12 giờ trưa em mới dậy. Nhưng mà ngày hôm nay sớm xíu nên em ít ăn sáng lắm. Nhưng mà ngày hôm nay thi thì cố gắng ăn bánh mì để lấy sức. Lấy sức đúng không? Tí nữa thi. Hôm nay khán giả cũng rất muốn những cái dự án âm nhạc của Hồ Quang Hiếu trong năm mới 2023 là gì? Dạ thì sắp tới em cũng có ra mấy bài hát để đi hát trở lại, lâu rồi em cũng chưa có ra sản phẩm mới. Dạ thì chắc qua đây thôi em xin góp vui với quý vị ở đây một bài đi hát. Không, hát chúc mừng mọi người cho vui thôi. Đúng rồi. Dạ bài hát của em lâu rồi. Bài tủ đi hát chung cùng hát đi. Dạ hát chung với Kali nè. Rồi, bài Con Bướm Xinh bắt đầu. Con bướm xinh, con bướm xinh, con bướm đa tình, đùa vui với lũ hoa bao hoa mai lan đang hòa mình. Con nén bay, con nén bay, con nén la đà, tựa bay tin đứng trong cung nhạc tình. Cha cha cha. Xuân ngất ngây, xuân có hương hoa, nàng xuân đến với bao nhiêu say mê yêu đương đậm đà. Tia nắng mai, tia nắng mai, tia nắng chan hòa, bầy lộc non biết xanh trên cành hành. Cha cha cha. Yeah. Mốt kiếm con nào xinh hát tiếp đi. Hát bướm xinh này lâu lắm rồi đó. Bướm xinh mà bao nhiêu năm rồi? Dạ, mười mấy năm rồi anh. Wow. Thưa quý vị, chúng tôi đến với chương trình đầu tiên bằng những nụ cười như thế để tiếp thêm năng lượng. Bây giờ thì chúng ta sẽ bắt đầu gặp gỡ ba gia đình để xem khó khăn của họ thế nào. Mời quý vị đến với gia đình đầu tiên. Con tên là Lê Tuấn Khang, con học ở trường trung học cơ sở Nguyễn Văn Quỳ. Ở nhà con có 3 người. Ở nhà con sống với ông nội, bà nội. Ba con mất vì tai nạn giao thông. Ở cách nay 4 năm, mẹ con bỏ con khi nhỏ. Tôi phụ bán hủ tiếu với người ta, sáng tôi đi là trưa tôi về. Còn ông xã thì làm hồ cũng bệnh đau hoài, ngày tuần làm chừng 2 ngày đủ tiền thuốc ổng thôi. Bệnh tim rồi thái quá cổ rồi đau khớp, rồi mấy khớp tay khớp chân đồ đó. Ông nội bà nội con già rồi, anh đi làm không có tiền lo cho con. Tất cả đồ trong nhà là người ta cho. Hồi xưa con có một bộ đồ đi học, người hàng xóm thấy con mặc có một bộ đồ đi học hoài, cho nên hàng xóm cho một bộ đồ. Bây giờ cho nên con có 2 bộ đồ để đi học. Khang nó là một đứa trẻ là
nó cũng rất là ngoan, vô trường cũng nghe cũng cô giáo cũng điện cũng nói là nó rất là ngoan, cũng chịu chăm chỉ học hành lắm. Nhưng mà nó ít có tiếp xúc với bạn bè, giống như là nó bị trầm cảm hay gì. Vô ở nhà thì nói chuyện nhưng mà vô trong trường thì không nói. Tại vì mẹ con bỏ con hồi nhỏ không có nhớ vật mẹ, nhưng mà bây giờ con muốn gặp lại mẹ. Con muốn hỏi với mẹ là tại sao không cần con với ba, tại sao ba mất và mẹ không về. Chung là bữa đêm là nó bị là nó chăn chối, là nó nói thôi ba gắng cố gắng nuôi thằng Khang giùm. Rồi tôi mới nói là tao giờ già yếu bệnh hoạn hoài, mày gắng cố gắng mày ấy đi, mày lo phụ với ba nữa, giờ con vậy tao lo phụ với ba. Tội nghiệp thằng Khang nó thôi, giọng nội yếu quá thôi để cho con nghỉ học đi, con đi lạnh với số con bán, con phụ với ông nội nó thôi. Mày cứ gắng đi học đi, ông nội lo tới đâu hay tới đó. Đó. Nó nằm nó cũng nói hoài thôi, ông nội cho con nghỉ học đi, thấy ông nội bệnh hoài à. Đó. Rồi mình thấy thôi giờ mình gắng tới đâu hay tới đó, ngày nào đỡ ngày đó đi, thôi con gắng học đi, cho biết chữ nghĩa với người ta. Để sau này con lớn lên rồi con ra đường thui xúc người ta, với bằng á con không biết chữ nghĩa rồi sau này con lỡ con vô công ty rồi con làm con không có biết chữ rồi làm sao làm được. Ông nội bà nội nói là cố gắng kiếm tiền nuôi cho con ăn học để có tương lai. Tôi cũng bệnh đau triền miên, bệnh suốt luôn, đêm nào cũng phải uống thuốc, không uống thuốc là nhất không chịu nổi. Mình làm ăn đồng lương của người ta mình phải gắng cố gắng mình làm. Đó. Làm nhiều lúc hả tôi xỉu tại chỗ luôn, mấy đứa cháu mà nó thợ á, là nó phải kè tôi vô dựa vô cái tường nhà người ta cho nghỉ mệt lấy nước cho uống. Hết mệt tôi ra tôi làm tiếp. Hiện tại giờ tim tôi càng ngàn nặng, rồi chạy nợ nần, rồi mua thuốc men rồi này kia các thứ. Khang ơi, con ráng mà thương nội thì ráng lo ăn học cho tới nơi tới chốn, đừng để mà sau này ông với bà nội có chết thì con có được lo cho cái bản thân của con, là nội cũng vui rồi, nội có nhắm mắt thì nội cũng đã vui rồi. Con có ý định nghỉ học từ lúc nào? Từ lúc mới vô lớp 1. Giờ bỏ ý định đó chưa? Đó đi chú Linh. Bỏ ý định đó nha con nha. Ông nội bà nội lo con đi học là đúng rồi đó. Bởi vì á, sau này con sẽ là trụ cột lo cho ông nội bà nội đó. Rồi đó giờ có liên lạc lại với mẹ, mẹ có về thăm con không? Dạ không biết mặt mẹ. Không biết mặt mẹ luôn hả? Mẹ không liên lạc với con luôn? Dạ không. Rồi có biết tin tức gì với mẹ không? Không. Không luôn hả? Mẹ nó bỏ đi từ lúc mấy tuổi vậy? Nó được 1 tuổi. 1 tuổi rồi hả? Rồi ông nội bà nội nuôi từ... Ba nó mất nay là 4 năm. Lúc ba nó còn sống thì nó ngay là cũng có ba nó phụ giúp rồi nuôi rồi. Từ ba nó mất tới nay là tôi bế tắc luôn. Tại vì tôi cũng bệnh đau triền miên đó. Con có thường xuyên thấy ông nội khóc vậy không? Ông nội khóc vậy hoài vậy đó hả? Có bao giờ con ngồi con khóc một mình không? Có. Con khóc con suy nghĩ gì Khang? Nó lớn lên. Ông nội bà nội không có sức khỏe nuôi con. À, lo sợ ông nội bà nội không có sức khỏe không lo cho con hả? Bây giờ bà nội làm cái gì? Bưng hủ tiếu cho người ta đó chú Linh. Bưng hủ tiếu. Ông nội thì làm hồ mà làm chắc không nổi rồi. Thấy sức khỏe gì là yếu lắm rồi đó. Từng làm được 2 ngày đủ mua tiền thuốc. 2 ngày có tuần thì được 3-4 ngày, tuần nào mà khỏe được 4 ngày còn. Có bao giờ ông nội bà nội để con đói chưa? Dạ chưa. Chưa đúng không? Có đôi khi ông nội bà nội phải nhịn ăn nhường cho con luôn đó. Vậy thì trách nhiệm của mình á, bây giờ mình phải suy nghĩ là mình phải cố gắng học. Học giỏi, đó là con làm tròn trách nhiệm con với ông nội bà nội rồi đó. Đừng có ý định nghỉ học nữa nha. Dạ. Đó. Xem trong hoàn cảnh của gia đình bé Khang thì Kha Ly thấy sao?
Dạ, em nãy giờ em thấy rất là xúc động bởi vì á bé Khang còn nhỏ quá mà mẹ thì bỏ đi, còn cha thì mất rồi. Bây giờ ông bà nội thì cũng đã lớn tuổi, cho nên đó là cái việc mà để lo cho bé Khang á thật sự rất là khó khăn, cho nên rất là cần sự giúp đỡ của nhiều mạnh thường quân đến với gia đình của bé Khang. Đầu tiên là có thể làm sao để giúp cho bé Khang có thể học hành đến nơi đến chốn. Và bé Khang ơi, con hãy cố gắng. Bây giờ là có rất là nhiều hoàn cảnh giống như con, hoặc là thậm chí là có nhiều hoàn cảnh còn không được như con nữa. Các bé là không có cha, không có mẹ, cũng không có ông bà luôn, nhưng mà các bé cũng nỗ lực để vươn lên. Cho nên là con đừng có bị tự ti, và con cũng đừng có nản chí. Con phải cố gắng con học, tại vì khi mà con học thì sau này con thành tài, con mới có thể lo được cho tương lai của mình, và mình có thể trả hiếu cho ông bà nội nha con. Dạ. Dạ thì nãy giờ em cũng rất là xúc động với hoàn cảnh của cô chú và bé Khang. Con chỉ mong là cô chú có sức khỏe tốt hơn, tại vì chú nghe nó cũng bệnh nhiều á. Tại vì mong là chú sẽ khỏe hơn, với lại bé Khang cố gắng học. Dạ. Thật ra thì khi mà gia đình đến với chương trình thì cũng sẽ được hỗ trợ một phần nào đó, nhưng mà trong cuộc sống này thì chúng ta cần phải tự lo cho gia đình của mình. Đôi khi rất là khó khăn, nhưng cố gắng đừng để cho cháu nghỉ học ha. Ông nội bà nội thì khó cũng đã khó rồi, bây giờ mà mình cho cháu nghỉ học nữa là coi như lại càng khó hơn nữa đó. Cố gắng thôi. Linh tin chắc rằng xung quanh chúng ta còn rất là nhiều điều tốt đẹp sẽ cùng chia sẻ với chúng ta ha. Rồi, chúng ta đã xem gia đình đầu tiên. Còn bây giờ muốn biết gia đình thứ hai khó khăn thế nào, mời quý vị hướng về màn hình. Dạ, con tên là Hàng Ngọc Thảo, năm nay con lớp 5, con học trường tiểu học Phù Đổng. Gia đình con có 5 người, gồm là ông ngoại, bà ngoại, con, 2 đứa em con. Từ lúc mà nó mất tới giờ, cô chú ngày nào cũng vậy, khóc 1 năm rồi. 1 năm trời rồi, ngày nào cũng khóc hết. Khóc riết mà giờ mắt nó muốn mờ luôn. Đau lắm, buồn lắm, nhất là con Thảo. Nó la lên nó hết cái xóm này nghe luôn, nó khóc á. Nó la lớn dữ lắm. Nếu mà có gặp mẹ em mơ, con nói là với mẹ là con nhớ mẹ ở nhà. Mỗi lần con nhớ mẹ, con sợ không kể cho ông bà nghe, cho ông bà buồn. Từ khi mẹ con mất, con muốn làm bác sĩ để cứu người. Giống bé Thảo giống mẹ nó hồi nhỏ, giống y hệt luôn. Hình mẹ nó là nhìn nó y hệt như Trang luôn. Thành ra nhiều khi mình thấy bé Thảo là mình nhớ ra tới mẹ nó. Công việc của tôi là đi giao hàng qua ứng dụng công nghệ. Những ngày mưa to thì mình cũng phải ráng chạy được bao nhiêu thì hay bao nhiêu. Thành ra mà nói chung là mưa gió gì cũng phải ráng chạy đó. Công việc của tôi là giờ bán nước cam ở trước cửa nhà mỗi ngày. Có bữa là kiếm được 50%, nhà 100 mấy, có thí vậy thôi, trở lại. Con thấy ông bà rất vất vả nuôi 3 chị em con. Vì thế con cũng muốn phụ ông bà làm việc nhà và chăm sóc các em. Con rất thích chơi thể thao. Con chơi được bóng rổ, bóng chuyền, cầu lông. Con đã đạt được nhiều giải cao ở những môn này. Con rất sợ một ngày nào đó con không đi học. Vì không đi học sau này không lo được cho ông bà và nuôi các em. Nói chung là mẹ nó trước khi chết cũng có nhắn nhủ lại. Có cái linh tính như thế nào không biết, mẹ nó ghi miếng giấy lại nhét trong gối á. Thì nhà bà lột áo gối ra bà giặt á, thì mới thấy cái miếng giấy mẹ nó chăn chối lại. Như khi nào mẹ nó chết thì Từ ngày con mất vợ là ông ngoại là thơ thẳng nhiều lắm. Nhưng mà ông hơi lặng lặng, không biết gì. Từ khi mẹ con mất,
con có ước mơ làm bác sĩ. Ông bị bệnh tim, huyết áp cao, con thấy ông uống thuốc mỗi ngày. Thì lúc mà có bầu bé sau cùng á, thì bé được mới có mấy tháng nữa, ba bỏ đi. Rồi khi mẹ cháu bị mắc Covid mất á, từ đó tới giờ ba cháu không có liên lạc gì hết, không có về, không có tin tức gì hết á. Thì nói chung bây giờ á, ông bà cũng như là thay thế vừa là cha mẹ mà vừa là ông bà ngoại. Mình cũng ráng cố hết sức để nuôi các cháu. Bây giờ đến đâu thì hay đến đó, cũng phải ráng làm, chứ không có dám nghỉ một ngày nào hết. Tuy bây giờ con thiếu tình thương của ba, của mẹ, nhưng thay vào đó con có ông, có bà và còn có các em nữa. Nên con phải lạc quan, không phải buồn nữa, để tập trung học cho tốt. Ông bà ơi, con yêu ông bà nhiều lắm. Con cảm ơn ông bà đã nuôi lớn con. Ở gia đình trước chúng ta đã rơi nước mắt rồi, gia đình thứ hai chúng ta lại còn rơi nhiều nước mắt hơn nữa. Nhìn hai đứa nhỏ còn quá nhỏ để nó cảm nhận nỗi đau này của gia đình. Nãy chú nghe con nói thường xuyên con nằm mơ thấy mẹ lắm hả? Dạ. Khóc như vậy, buồn như vậy, nhớ mẹ thì con có nói với ông bà biết không? Dạ không. Không có biết hả? 10 tuổi rồi, 10 tuổi để cảm nhận cái nỗi đau, cái sự khó khăn của gia đình rồi. Ở nhà con thường xuyên làm gì giúp ông ngoại bà ngoại? Dạ lau nhà, rửa chén, quét nhà. Dạ. Con hay khóc mình lắm con hả? Dạ. Rồi ông ngoại bà ngoại có đóng tiền học mua quần áo cho con đều đặn không? Dạ, nhiều khi cũng có, nhiều khi cũng không. Lúc có lúc không. Con muốn làm bác sĩ con hả? Con hay chăm sóc hai đứa em con không? Dạ không. Trời ơi, này Út hả? Này nhiêu tuổi rồi? Dạ 4 tuổi. Còn kia? Dạ 5. 5. Tức là đây là Út, kia là chị ba đúng không? Em con gái tên gì? Dạ tên Xuân. Xuân, còn trai? Dạ Hiếu. Trời ơi, thì đứt ruột luôn á Kali không? Dạ. Nếu mà ta lâm vào hoàn cảnh này thật ra mình cũng không biết giải bài toán này thế nào nữa. Hiếu thấy sao Hiếu? Dạ thì Nếu em lâm vô trường hợp, thí dụ như em là chú đây đi, chú Nghĩa đây đi, dạ, em sẽ làm gì? em sẽ cũng luôn cố gắng giữ cái tinh thần tích cực á anh, để cố gắng trong cuộc sống, lo cho các bé. Nếu mà Kali lâm vào trường hợp của bà ngoại của ba bé đây thì em làm sao? Khó lắm anh. Đúng rồi. Rất khó. Tại vì á, mỗi người có một cái hoàn cảnh riêng. Mình chưa có trong cái hoàn cảnh của ông bà, cho nên là mình không thể nào cảm nhận được hết cái nỗi đau của ông bà hiện tại mà đang chất chứa trong lòng. Và ai cũng muốn mình có sức khỏe. Tuy nhiên á, thì lớn tuổi rồi, mình đâu thể nào mà như lúc trẻ được. Như ông bà bây giờ á, cho dù á, sức khỏe có không tốt thì cũng vẫn phải cố gắng để mà làm kiếm tiền. Làm gì cũng được, miễn sao mỗi một ngày đều có cái thu nhập để mà có thể lo cho ba đứa. Ít nhất là cũng phải ăn đủ 3 bữa. Còn vấn đề học hành nữa. Cho nên đó là Kali nghĩ là ông bà hiện tại đang rất cố gắng. Đúng rồi. Thật ra nếu mà Linh lâm vào trường hợp của chú Nghĩa ở đây thì mình cũng biết làm sao nữa. Sức khỏe mình cũng có, công việc cũng không ổn định luôn. Cái hướng sắp tới á chú Nghĩa, mình có định hướng gì cho gia đình mình không chú? Công việc thì mỗi ngày chú cũng phải ráng làm, nhưng mà phải ráng cố gắng lên để kiếm tiền dành dụm nuôi ba đứa cháu. Mình mỗi ngày bán khoảng 50.000 vậy sao chi tiêu đủ trong nhà hả cô? Dạ, cô cũng cố gắng lắm. Giống như cái đường thì của cô cũng hơi vắng, mà nhờ ở sớm thấy ba cháu vậy nè, cũng ủng hộ uống. Cũng ngày được bán 10 mấy 20 ly cam. Dạ. Mà cô sáng này cô không ăn sáng, nhường cho tụi nó ăn. Đi chợ ngày mấy chục đủ ăn rồi. Sao không ăn rồi nhường nó ăn rồi sức khỏe mình sao? Từ ngày mẹ mắc giờ là cô mắc 10 mấy ký á.
cô khổ lắm, nhưng mà cố gắng chấp nhận. Một đêm cô ngủ không tới được 3 tiếng. Cô nói sự thật luôn á. Cô buồn lắm, tại vì nhìn 3 đứa nằm mà cô thấy khổ lắm. Không biết chừng nào mình mất rồi bỏ lại 3 đứa ai nuôi nữa. Ui là trời, nó khắc nghiệt, nó đau đớn như vậy. Trong cuộc sống đôi khi mình không nghĩ có những cái hoàn cảnh khó như thầy quý vị. Bây giờ tiền học của 3 bé thì có nhiều không bà? Dạ 3 bé thì học trường nhà nước đó, là bé này thì có khi 1.390.000, bé này thì 1.650.000, bé này cũng vậy. Giờ bà ngoại với ông ngoại thì chạy xe đóng tiền học, bà ngoại thì vừa kiếm ăn vừa đóng tiền nhà. Giờ bệnh đau thì như khi bà con ở xóm thì cũng lợi cho tiền vài 300 mua thuốc uống. 2 bé còn quá nhỏ để cảm nhận cái nỗi đau này. Thôi mong muốn rằng á con sẽ hoàn thành được cái ước mơ của mình và cố gắng sẽ thành công để có thể giúp đỡ cho ông bà ngoại con ha. Đó là hoàn cảnh gia đình thứ 2. Còn bây giờ Quy Linh xin mời quý vị chúng ta sẽ đến với hoàn cảnh của gia đình thứ 3. Con tên là Nguyễn Ngọc Kim Quý, hiện tại đang học trường tiểu học An Lạc 1. Và hiện tại gia đình con gồm ông ngoại, bà ngoại, mẹ, chị hai và con với em. Tôi tên là Cao Thị Kim Ngân, hiện tại là đang phụ quán cơm. Giống như sáng là tôi đi chợ về rồi lặt rau, rửa đồ, rồi nấu luôn. Trưa thì tôi đi giao cơm cho những công ty mà tư nhân đặt cơm gần đây. Con rể của tôi mất vì bệnh Covid á, và chết hồi năm rồi, tháng 9. Lúc còn sống thì thằng Bình nó cũng hiền, dễ thương, nó đối xử tốt lắm, không có gì hết trơn á. Đối xử với tôi với ba nó là cũng tốt nữa. Dạ con buồn, kiểu như là thường là cha đều là quan tâm chăm sóc con nhiều. Con hứa là con nấu canh chua với canh chua rau muống với lại canh chua cá lóc rồi cho cha ăn á. Cái con chưa kịp nấu nữa là cha con mất rồi. Tự nhiên khi đi học về không thấy cha thì con buồn. Con muốn được ôm cha, nắm tay cha, đi chơi với cha một lần nữa. Ảnh chu đáo lắm, mà thương vợ thương con dữ lắm, cực kỳ luôn. Vợ con là giống như số 1. 10 mấy năm nó cũng không ngắn mà cũng không dài, nhưng mà đủ để mình cảm thấy là sống mà ở đời được. Thương yêu nhau rồi mới sanh con, rồi mới đẻ cái, rồi cùng nhau tạo dựng gia đình hạnh phúc. Lúc trước thì giống như ảnh là trụ cột gia đình, bây giờ ảnh mất rồi giống như là bao nhiêu đó là mình lo hết rồi. Em thấy buồn lắm chứ. Nhờ phải cố gắng rồi chứ sao giờ. Từ lúc chồng của Ngân mất thì 4 mẹ con nó khổ lắm. Tiền học phí của các cháu thì có khi đủ, khi thiếu. Có khi nào thiếu thì tôi đi vay mượn ở xóm vậy đó, rồi lãnh lương và trả. Hy vọng sau này mấy đứa cháu nó học hành giỏi, tương lai của nó sẽ tươi sáng lên. Con muốn nói là con yêu cha rất là nhiều. Con muốn gặp lại cha một lần. Con sẽ thay cha chăm sóc cho mẹ rồi cha yên tâm cho. Từ khi cha mất con thấy mẹ rất vất vả và phải lo cho 3 chị em chúng con ăn học. Ước mơ tương lai của con là có nghề nghiệp ổn định lo cho em, chị hai, mẹ, ông ngoại, bà ngoại. Giống như giờ cha mất rồi, còn có mình mẹ lo cho 3 đứa. 3 đứa cũng phải ráng học giỏi, nghe lời mẹ, ăn học nên người. Để cho cha ở dưới suối vàng đó, cha cũng vui. Mẹ gia đình nở mày nở mặt vì 3 đứa.
Rồi, chào chị Ngân hả? Lúc còn sống thì anh làm gì? Anh làm thợ điện. À, là trời, con gái lớn là nhiêu tuổi rồi con? Dạ con 12 tuổi. 12. Còn Dạ con? 10 tuổi. 10 tuổi hả? Rồi nè, đây, cô này lớn nhất nè. Con lớn nhất trong nhà đúng không? Dạ. Con nhiêu tuổi? 4 hả? Dạ. À, con tên gì? Con tên Nguyễn Ngọc Cương Quyền. À, ba con đâu rồi? Chết rồi. Con thấy mẹ con làm gì? Không biết. Không biết hả? Trời đất ơi, nó cười càng tươi, mình lại càng thấy thương nữa. Còn quá nhỏ để cảm giác những khó khăn của gia đình hả? Rồi, bà ngoại với ông ngoại nhiêu tuổi rồi? Dạ là bà ngoại như 55 năm. Bà ngoại làm gì? Dạ nội trợ ở nhà. Ở nhà thôi, còn ông ngoại? Ông ngoại làm bảo vệ ạ. Ba chị em ở nhà cùng với ông ngoại bà ngoại. Mình phụ bán cơm thì tháng được khoảng nhiêu tiền hả chị? Ngày được khoảng 200.000. Ngày 200.000, mỗi tháng 6 triệu. Mà chị gồng gánh cả gia đình như vậy luôn. Thì hồi đó là có ảnh thì ảnh giống như lo hết. Chỉ ở nhà nội trợ thôi. Lúc anh mất, anh có kịp dặn dò gì lại không? Dạ không thấy mặt luôn. Trời đất ơi, đại dịch Covid đã qua đi rồi, nhưng để lại quá nhiều cái nỗi đau trong cuộc sống thế này. Để lại những thiên thần bé nhỏ thế này, phải cô đơn. Có gia đình thì mất cha, gia đình thì mất mẹ, có gia đình thì mất cả những người thân. Quá là đau đớn luôn. Em cảm giác thế nào Kali? Ông xã của chị mất lúc mà dịch Covid á, thì em rất là chạnh lòng. Và gia đình em cũng vậy. Cũng không được gặp. Lúc đó là má chồng em mất. Cũng lúc đó tụi em kẹt ở dưới quê, không có lên được. Thì em đồng cảm với lại cái nỗi đau của chị. Nhưng mà chị ơi, chị còn rất trẻ và các bé cũng đang ở độ tuổi lớn, cho nên là tương lai còn rất là dài. Em nghĩ là với sức trẻ của chị có thể làm việc tốt và mình sẽ có nhiều cơ hội hơn để mình có thể chăm lo được cho các con của mình. Và chị yên tâm đi, 3 đứa con gái của chị sau này sẽ là những đứa trẻ thành công và sau này chị sẽ có được một cái cuộc sống tốt hơn. Cho nên là chị hãy sống lạc quan hơn và mình hãy cố gắng mình vượt lên ha chị. Dạ, em cảm ơn. Dạ. Hồ Quang Hiếu có chia sẻ gì với gia đình của chị Ngân? Dạ em thì thấy được hoàn cảnh của chị thì cũng là nữ, đôi khi cũng yếu đuối, nhưng mà mình phải gồng gánh cái hoàn cảnh như vậy cũng khó khăn cho chị. Em cũng mong là chị luôn giữ cái tinh thần tích cực để mình luôn luôn cố gắng trong cuộc sống để lo cho con cái của mình. Con gái lớn con muốn sau này con làm công việc gì? Dạ con làm kinh doanh để lo cho gia đình. À, kinh doanh. Còn con gái? Dạ con giống chị hai. Cũng kinh doanh luôn. Còn nhỏ nhất, cô này lớn nhất chứ. Nè, mai mốt con muốn làm gì? Con muốn chăm sóc ngoại. Chăm sóc ngoại. Chăm sóc ngoại. Trời ơi, thấy thương không? Thôi thì hãy lau khô giọt nước mắt và thay thế vào đó là những cái năng lượng tích cực nhiều hơn nữa chị Ngân hả? Đó, những hoàn cảnh của chúng tôi như vậy đó quý vị. Còn bây giờ chương trình sẽ hỗ trợ họ để có thể có một số vốn để phát triển kinh tế, để giúp cho họ đỡ khó khăn hơn. Xin mời cả ba gia đình chúng ta trở lại sân khấu. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ đến với mái ấm gia đình Việt và chứng minh bằng những sự nỗ lực của chính mình cùng với hai nghệ sĩ chúng tôi. Thưa quý vị, ngay bây giờ thì hai nghệ sĩ của chúng tôi đó, Hồ Quang Hiếu và Kali, sẽ đến với thử thách đầu tiên để giành quyền ưu tiên cho cả ba gia đình. Thử thách đó là gì? Quyền ưu tiên đó là gì? Xin mời quý vị bắt đầu mái ấm gia đình Việt.
Mời em gia đình Việt bằng một thử thách dành cho Hồ Quang Hiếu cùng Kha Ly. Nếu như các bạn chiến thắng ở thử thách này, chúng ta sẽ giành được một quyền ưu tiên cho cả 3 gia đình. Trò chơi thử thách nó Cái này dễ là lắm. mình chơi gì vậy anh? Dễ lắm. Uống hết 10 cái chai nước đó đó. Hả? Cái này là nước gì? Hả? Nước Em gì không cần biết, miễn sao uống là được. Ha? Các bạn làm sao lấy 10 chai đó bằng cách là bạn này sẽ giữ tay bạn kia. Hoặc là bạn này sẽ giữ chân bạn kia. Em biết rồi, bây giờ là em với anh Hồ Quang Hiếu sẽ lấy được chai nước đó. Đúng rồi. Xong rồi đưa cho anh Linh uống. Trời đất ơi, nó gài hàng gì đâu á. Đâu được rồi, lấy hết đi rồi. Cuối cùng mà 3 đứa mình cùng uống nha. Mỗi người 5 chai, lấy sau 10 chai để đây. Dạ. Trong vòng 1 phút 30 giây là được. Ha? Không có được vượt qua mức này. Không được. Mỗi người phải có lấy 5 chai nha. Rồi chuẩn bị. Thời gian dành cho 2 nghệ sĩ chúng tôi bắt đầu. Cố lên, hay 1 chai hay quá. Trời ơi, để lên đây. Đổi liền, đổi. Cố lên, mọi người ơi, không được lớn qua cái mức. 2 chai. Cố lên. Gì vậy? Lên dữ vậy Hiếu? Trên. Cái gì vậy, đỡ luôn trời ơi. Còn 1 chai nữa. Đổi người. Cố gắng lên. Cái gì vậy? Trời ơi. Nó bò lấy luôn vậy đó. Đổi người nè, đổi qua thử coi bò được không. Đổi, đúng rồi. Con chịu đây, cái gì vậy? Cái gì vậy, không chơi vậy? Cố lên. Không được chạm người xuống dưới đất. Cố lên, không được chạm tay luôn, không được. Khó quá. Anh ơi, Chạm là để tôi bắt làm lại nha. chân anh cho. Nắm 2 chân luôn. Ê, không chơi vậy. Đúng rồi. Không đúng chơi rồi. bò. Đây, chân nè. Rồi. Không được chạm tay dưới đất. Không có được chạm tay đất nha. Cố lên. Lấy cái chân ơi. Thôi ăn gian chút cũng được ha, vì cái khó khăn của người ta mình cố gắng cũng được. Đúng rồi anh. 2, 4, 6, 8, 10. Giờ uống chưa? Hả? Giờ 3 đứa uống nha. Nước gì anh? Nước gì không biết. Giờ lựa chai là 1, 2, 3 uống nè. Hả? Anh uống trước đi. Thôi ai ác dữ vậy. Ơi, chúc mừng các bạn nào. Chúng ta vỗ tay cho 2 người chúng tôi. Thời gian dài quá trời đất luôn. Thôi bỏ luôn thời gian luôn đi. Miễn thắng là được rồi. Anh thấy không? Thôi, Đổ chết rồi. máu, đổ Thấy máu máu. rồi anh ơi. Trời ơi tội nghiệp luôn. Bởi vậy phải cho thắng. Nãy không chịu đeo bao tay vô. Thì đó. Ừ. Thôi bây giờ mình lấy quyền ưu tiên dành cho cả 3 gia đình ngày hôm nay. Đem mình tặng cho 3 gia đình luôn nha. Rồi. 1, 2, 3. Giảm 10 quả trứng. trứng. Chúc mừng. Như vậy là gia đình ngày hôm nay đúng ra phải thực hiện lột 20 quả trứng. Nhưng chúng ta giảm được 10 quả. Tức là mỗi gia đình còn 10 quả thôi. Đó là thử thách dành cho 3 gia đình ngày hôm nay. Quá đỡ, quá đỡ. Thử thách cho ta đi. Rồi. Rồi. Chúng ta sẽ đến với thử thách dành cho 3 gia đình. Và bây giờ chúng tôi sẽ mời những tình nguyện viên hỗ trợ cho 3 gia đình. Ai là tình nguyện viên của 3 gia đình đâu? Mời chúng ta bước lên luôn. Vỗ tay cho người hỗ trợ thưa quý vị. Rồi, tất cả sẵn sàng. Chúng ta sẽ đến với thử thách đầu tiên dành cho 3 gia đình ngày hôm nay. Yeah. Cố lên. Quý vị thân mến, chúng ta sẽ đến với thử thách đầu tiên dành cho cả 3 gia đình ngày hôm nay. Thử thách đầu tiên này, chúng ta phải cố gắng nỗ lực hơn nữa để chứng minh cái sự cố gắng của mình. Chiến thắng đang chờ cả 3 gia đình nha. Chỉ cần một chút cố gắng chúng ta sẽ thành công. Đây là thử thách cũng đơn giản nhưng cũng khó. Có 10 cái trứng gà. Làm sao chúng ta di chuyển qua tất cả các chướng ngại vật
mà không phải di chuyển mình cầm đâu. Mình để cái dĩa này vào cái chân. Mình để trứng gà lên đây, mình di chuyển kia rất là khó, một người chịu rất nhiều. Lột trứng, khi nào đúng 10 trứng, chú Quyền Linh sẽ bấm đồng hồ dừng lại. Số thời gian ai thấp nhất, người đó có cơ hội chiến thắng. Nhớ nha, chúng ta chinh phục bằng cách số thời gian thấp nhất. Rồi, ông ngoại với các con nghe rõ chưa? Chuẩn bị sẵn sàng. Đây, mời con xem đồng hồ cho chú Quyền Linh. Dạ không, giờ không phút. Không ha. Rồi, tất cả sẵn sàng. Nào, Hồ Quang Hiếu cùng Kali sẵn sàng. Những cổ động viên xuất sắc của chúng tôi. 3, 2, 1, bắt đầu. Di chuyển đi, đúng rồi. Để trứng gà lên, đúng rồi. Cố gắng di chuyển càng nhanh càng tốt. Đâu rồi con gái? Đi cò cũng được con, đi nhanh lên chút xíu. Bước qua chướng ngại vật, đúng rồi. Nhẹ nhàng thôi. Ráng từ từ. Qua luôn. Cố lên. Rồi, lấy trứng con, lấy trứng đi, lấy trứng lọc đi. Chạy về. Hãy nỗ lực từng giây từng phút luôn. Có 2 người lớn như bên kia, đội bên kia là chỉ có 2 đứa nhỏ thôi. Rồi, ráng lên, rồi lấy cho con. Nhanh lên, nhanh. Từ từ thôi ngoại. Chỉnh cái dĩa lại, đừng có để. Đúng rồi. Đó. Ông ngoại sức khỏe sao rồi? Nếu mà mệt thông báo chúng tôi nha, để cho có tình nguyện viên phải vào thay đổi. Ông ngoại mệt chưa? Tình nguyện viên chuẩn bị thay đổi cho ông ngoại nha. Chưa được. Ông ngoại mệt chưa? Đổi ông ngoại đi. Đâu rồi? Tình nguyện viên của gia đình chú Nghĩa đâu rồi? Rồi vô. Mau lên. Mẹ của bé muốn vô thấy con không nào? Thay đổi luôn tình nguyện viên luôn. Như thế là có một tình nguyện viên đã vào rồi. Mẹ của bé cũng muốn vào thay ông ngoại, đang nghỉ đi ngoại. Ông ngoại đang ngồi nghỉ đi. Cố lên. Lấy trứng là quan trọng, rồi lấy ở đây được chút thì xong rồi chị lột phụ. Bây giờ mấy trứng rồi? 2, 3, 4, 5, 6, 7 rồi. Cố gắng lên nào. Trứng nữa. 2, 4, 6, 8. Rồi, đủ rồi. Rồi, đứng đây con. Nhanh lên. Đây còn thêm mấy trứng đây. Nhanh. Rồi, xong. Nhanh lên. Còn một trứng nữa thôi, được rồi. Trứng nát con lột đại đi con. Kệ nó, bể cũng không sao. Nhanh lên, quan trọng là trứng xong thôi. Cố lên nào, cố lên. 2, 4, 6, 8 rồi. 2 trứng nữa xong. Cố lên. Trứng cuối cùng, nhanh lên. 5, 4, 3, 2, 1, xong. Rồi, như vậy là cả 3 gia đình đã hoàn thành. Ngày hôm nay chúng ta cho tràng hoa tay thật lớn, chúc mừng. Và bây giờ chúng tôi bắt đầu công bố kết quả từ ban tổ chức, thưa quý vị. Gia đình của Kim Quý, chị Ngân có thời gian là cao nhất. Sau khi nghiên cứu thì nó dư ra cũng khá nhiều. Gia đình con là 7 phút 13 giây là con số cao nhất. Hồi nãy mà không phải có mẹ vô thì chắc có thể nhanh hơn chút xíu. 2 gia đình còn lại xem với nhau. Gia đình Tuấn Khang, gia đình này là gia đình dừng lại ở 6 phút 05 giây. Chúc mừng. Nó xem với gia đình của Ngọc Thảo và bà Lan là 6 phút 04 giây. 2 gia đình trên lệch chỉ có 1 giây thôi quý vị. Chính vì thế nên gia đình của con, 2 con là thua tới 1 phút.
hơn nữa. Cái vòng thi sau đó là gia đình phải cố gắng hơn nữa. Con phải bàn bạc với mẹ coi mẹ có nên vào hay không. Rồi chúng ta cho tràng pháo tay để chúc mừng cho cả ba đội chơi ngày hôm nay. Còn bây giờ, Quyền Linh xin mời quý vị, chúng ta sẽ đến với thử thách dành cho hai nghệ sĩ, đó là Kali và Hồ Quang Hiếu. Chúc mừng cả ba gia đình, chúng ta đã vượt qua thử thách đầu tiên. Bây giờ họ chuẩn bị đến với thử thách thứ hai. Chúng ta lại chọn quyền ưu tiên cho cả ba gia đình nữa bằng một thử thách dành cho hai nghệ sĩ nữa. Nãy chơi gọi là hai người hợp tác ăn gian quá. Bây giờ mình chơi không có hợp tác nữa, mạnh ai nấy chơi. Mỗi người như vậy là có 4 cái tờ giấy nằm ở đó. Lấy ra làm sao mà cái ly nó không rớt ra ngoài. Còn nếu rớt ra ngoài phải làm lại. Đơn giản vậy thôi ha. Trong vòng bao nhiêu phút anh? 1 phút 30 giây mỗi người. Rồi. Rồi bây giờ là nếu mà lấy được thì mình sẽ tiếp tục dành quyền ưu tiên cho cả ba gia đình ha. Giờ ai chơi trước nè? Ai chơi trước? Em chơi trước cho. Rồi chơi trước đúng không? Rồi. Rồi bây giờ là Hồ Quang Hiếu cổ vũ cho Kali nha. Rút sau 4 cái ly nha. Rồi. Từ từ. Chuẩn bị. Bình tĩnh. 3, 2, 1 bắt đầu. Rút. Ấy không được. Không được rồi. Rút. Vô. Vô vô. Rút vô hay vậy ta? Hay quá. Vô. Trời ơi. Sao mà giỏi chứ? Ây không được rồi. Cố gắng lên nào. Mạnh lên. Hay quá. Xuất sắc. Xuất sắc. Tiếp tục Hồ Quang Hiếu. Nào. Nhanh lên anh, dứt khoát. Hay quá Hiếu ơi. Hay quá Hiếu ơi. Ý không được rồi. Lụm giấy lên. Một tay thôi, không chơi 2 tay. 1 tay thôi. Xả rác đừng giùm em cái được không Hiếu? Đừng có xả rác, đúng rồi. Bảo vệ môi trường. Dứt khoát hay đúng quá rồi. Hiếu ơi. Cố lên. Trời ơi. Kỳ quá, chưa tới 1 phút nữa. Chính xác, chưa tới 1 phút luôn. Chúc mừng Kali và Hồ Quang Hiếu. Thôi trao quyền ưu tiên thôi, rút thôi ha. Nào qua đây Kali. Anh Hiếu cầm giùm em nha. Quyền ưu tiên là gì đây? Đây, 1, 2, bắt. Giảm 5 lít nước. Yeah. 5 lít nước giảm thế nào tôi không biết, nhưng mà tôi nghĩ rằng chắc giảm 50% độ khó của chương trình rồi. Như vậy là tôi thấy rằng có sự thay đổi ở thử thách thứ hai. Có 2 người hỗ trợ thay đổi. Chúng ta sẵn sàng chưa? Dạ. Chúng ta sẽ đến với thử thách thứ hai dành cho ba gia đình ngày hôm nay trong chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt. Bây giờ chúng ta sẽ bước vào trận đấu quyết liệt. Bởi vì sao? Phải quyết liệt thôi. Sau thử thách này, chúng ta sẽ biết được đội nào có số thời gian thấp nhất, đội có thời gian cao nhất. Đội đó sẽ nhận được giá trị giải thưởng là 15 triệu đồng. Đội có thời gian cao thứ hai, đội đó sẽ có giá trị giải thưởng là 20 triệu đồng. Wow. Và đội nào có thời gian thấp nhất, tức là đội chiến thắng đó, chúng ta sẽ bước vào vòng rút logo. Bao nhiêu tiền chúng ta chưa biết. Vậy thì vòng thử thách này rất là quan trọng đối với ba chúng ta. Bây giờ ai tham gia thử thách trước, ai tham gia thử thách sau, mình sẽ lắc xiên hầu. Trò chơi rất đơn giản, gánh nước vượt qua chướng ngại vật thôi. Đây có những cái đòn gánh rồi, mà không phải gánh bằng thùng, mà gánh bằng cái chai lớn lớn ha. Mình gánh nước đi vượt qua chướng ngại vật, đi qua cái cầu khỉ đó, đổ vô cái thùng kia. Đó, mỗi đội sẽ đổ làm sao đầy, có cái mực nước chúng tôi ghi đó đó. Bây giờ số lớn nhất tùy mình chọn ha. Mình muốn chọn trên trước hay sao cũng được hết. Rồi bây giờ con lắc trước đi con. Con lắc trước số mấy, mở ra rồi chút tính. Số mấy? Số mấy con? 4. Số 4. Rồi. Rồi số 2. Số 1. Có là lắc số 0 không con? Số 2. Số 2 hả? Dạ. Trời, lớn quá số 2. Vậy là số 4 có quyền lựa chọn con. Bây giờ là con muốn tham gia thử thách trước hay sau hay là giữa?
giữa ha. Vậy chắc ăn chưa? Rồi còn số 2 nè, chọn con. Số 1 không được chọn ơi. Số 2 con chọn Thi mấy nè? Cuối cùng. Hả? Cuối cùng. Cuối cùng. Wow. Vậy là con phải là chưa. Như vậy là gia đình Thảo sẽ là gia đình Thi đầu tiên. Rồi gia đình bé Thảo bước vào vị trí, hai gia đình kia trở về vị trí cổ vũ. Cố lên. Rồi. Cố lên. Bây giờ chuẩn bị đi, hai em là Bây giờ... chuẩn bị gánh nước luôn đúng rồi. Ủa, vậy là mình gánh chung luôn hả? Gánh chung. Rồi đọc số đi Hồ Quang Hiếu. 000. 000. Thời gian dành cho gia đình đầu tiên bắt đầu. Rồi. Cố lên. Cái này khó lấy nước à. Oh wow wow wow. Nhanh lên. Thôi thôi. Lấy cho. Đã vậy mà cái bình nó còn chảy ra nữa. Bước qua cầu khỉ. Đúng rồi. Gánh tới nơi chắc không còn miếng nào quá. Con ơi lẹ lên con ơi, nước cô đổ hết rồi con ơi. Con ơi. Con ơi. Cố lên. Chết Đi rồi ngang, nước. đi dép ngang, đi đôi dép ngang đó con. Ráng lên chút xíu nữa. Cố lên. Vượt qua. Rồi qua luôn con. Vậy con đứng con múc đi cho các cô chú đi. Nhanh lên. Múc đi, múc đầy lên. Đúng rồi. Cố gắng vuốt phụ chú kìa. Nhanh lên. Cố lên, được một nửa rồi. Hay quá Kali. Kali hay lắm. Dân An Giang mà ha. Cô gái Long Xuyên. Đúng rồi, hay quá Kali. Đúng rồi, đẩy vô con, tại vì nước thì nó chảy con ơi. Rồi bên đây con ơi. Gần hoàn thành rồi, nhanh lên. Cố lên. Vô. Ráng lên đôi, giữ thăng bằng hay quá. Đúng rồi. Đổ vô là vừa, đổ vô. Rồi, được rồi. Chúc mừng gia đình đầu tiên. Sao? Được không Kali, được không? Mệt không? Mệt. Còn sức không? Còn. Hồ Quang Hiếu thấy ổn không? Dạ, được anh. Hả? Được anh. Được em ha? sẽ chiến đấu đến hơi thở cuối cùng. Rồi, chúc mừng cho gia đình của bé Thảo. Chúng ta sẽ đến với gia đình của em Quý. Xin mời. Tất cả sẵn sàng và gia đình tiếp theo chuẩn bị 3, 2, 1 bắt đầu. Coi chừng nó quấn quay. Coi chừng nó gọi là dính vô nhau á. Cố gắng hút chiều lên để nó chảy ra vừa. Vượt qua, nhanh lên. Đúng rồi. Đó, cho đi càng nhanh càng tốt, bởi vì đi chậm á là nước nó sẽ chảy ra ngoài. Phải đi qua cầu nhá. Đi qua cầu. Qua cầu gió bay, đi qua cầu. Đúng rồi. Ê, trời. Bây giờ mình phải tập vượt qua khó khăn rồi. Cố lên, đứng lên. Ráng lên nào. Ráng lên, từ từ sẽ quen thôi. Ráng lên, đúng rồi. Đi ngang qua, leo lên lại. Cố lên con. Từ từ đi ngang, leo lên. Đi ngang. Đi chân ngang, đúng rồi. Con ráng lên. Né nè, coi chừng nè. Ráng qua luôn, ráng qua luôn. Lẹ lên con đúng ơi. rồi. Được rồi con ơi. Đổ vô con. Trời, lên. Đi tới nơi còn chút xíu à. Ê, leo lên lại. Tôi bị mất rồi. Bị vòng cục rồi, đúng rồi. Cố lên. Lên. Cố lên. Mình múc đi con. Đúng rồi. Hay quá Kali. Đó. Đúng là cô gái miền Tây. Hồ Quang Hiếu cũng không có kém nha. Con bướm xinh, con bướm đi hoài. Trời ơi. Đi kiểu mới. Con. Một sự sáng tạo trong việc đi cầu khỉ của Hồ Quang Hiếu. Đầy nước, con phải múc đầy nước. Nhanh lên. Trò chơi này rất là hợp với Kali luôn. Thôi. Đó. Leo lên lại. Thôi mệt quá anh ơi.
Qua lên, gần tới rồi. Cố gắng lên. Qua hết cầu khỉ luôn. Đi như nãy kìa Hiếu. Đi như nãy. Đi xuyến như nãy. Ý. Cố lên. Một vòng Kali nữa là xong. Một vòng Kali nữa. Thôi được rồi. Thôi lên đi. Thôi rồi. Dư rồi. Thôi. Chúc mừng gia đình em Khang chuẩn bị. Chúng ta nghỉ giải lao vài phút cho nghệ sĩ tôi thở cái đã. Gia đình mình thi cuối cùng nên có nhiều kinh nghiệm. Chú Hồ Quang Hiếu với lại cô Kali cũng nhiều kinh nghiệm nhưng mà sức khỏe của nó đuối dần. Không sao. Yên tâm, cô với lại chú sẽ cố gắng hết sức. Cố gắng sức. Con. Nãy giờ đã cố gắng rồi. Không lý do gì không cố gắng ở giờ thứ ba đúng không? Đúng, chính xác. Tất cả sẵn sàng chưa? Sẵn sàng. Ta chuẩn bị. Rồi, mời con đọc đồng hồ chú lên số mấy nào? Không. Rồi. Thời gian dành cho gia đình của bé Khang bắt đầu. Rồi. Cố lên, múc đầy vô. Kinh nghiệm rồi. Bây giờ chúng ta chỉ có múc nước và đi thôi. Những nỗ lực cố gắng của gia đình thứ ba, đặc biệt là sự cố gắng của Hồ Quang Hiếu cùng với Kali, thưa quý vị. Làm sao để cả ba gia đình có thời gian thấp nhất là được rồi. Đi sau nè. Đó. Kinh nghiệm đi rồi đó. Hay. Trời ơi. Đó. Con đừng có lại quấn quýt với con. Trời ơi. Còn có mình con đó con. Cố lên, cố gắng lên, leo lên lại. Giống như hai bạn hồi nãy mình phải cố gắng. Bước lên nào. Chúng sẽ dìu con chút xíu nào. Đó. Cố lên. Rồi, ráng chút xíu nữa, ráng qua luôn. Trời ơi, nó còn nhiều quá. Miếng đậu nhanh, một miếng đậu miếng con. Có nhiều bi nhiêu, chơi bi nhiêu. Rồi, chạy về. Ráng lên nào. Cẩn thận cái cầu khỉ nha. Phải nói là cô gái Kali, cô gái Long Xuyên rất là tuyệt vời. Ôi, làm lại. Nói gì nói chứ cả ba gia đình thì cũng đuối lắm rồi. Ráng chút xíu nữa, ráng lên. Nhanh. Chúng ta phải chinh phục thời gian thôi. Càng nhanh càng tốt. Gán đi cái đó là đầy rồi đó. Ráng qua luôn. Có thiếu nữa là đầy rồi. Đổ vô. Yeah. Dừng lại được rồi. Nói gì nói, tôi cũng cảm ơn cái tinh thần quyết liệt, quyết chiến quyết thắng của Hồ Quang Hiếu cùng với Kali. Cảm ơn hai bạn. Như vậy là cả ba gia đình ngày hôm nay đã hoàn thành được thử thách của mình. Xin mời trở lại sân khấu. Chúng ta bắt đầu công bố kết quả. Cuối cùng thì cả ba gia đình cùng với Kali, Hồ Quang Hiếu cũng đã vượt qua thử thách của chúng tôi. Chúc mừng ba gia đình. Đầu tiên tôi xin công bố gia đình về 3. Gia đình về 3 với số thời gian là 9 phút 58 giây. Gia đình về Nhi với số thời gian là 8 phút 36 giây. Gia đình về Nhất với thời gian là 8 phút 27 giây. Hai gia đình chỉ chênh lệch với nhau có khoảng 10 giây thôi quý vị. Còn bây giờ gia đình nhận được 15 triệu đồng. Đó là gia đình của chị Ngân, gia đình em Kim Quý. Chúng ta sẽ nhận được 15 triệu đồng. Dạ em cũng cảm ơn chương trình và nhà tài trợ Hoa Sen và cùng ekip và cùng các nghệ sĩ với anh Quyền Linh là cũng tạo điều kiện để giúp đỡ phần nào cho gia đình em vượt qua được cái khó khăn. Anh hy vọng rằng với số vốn nhỏ nhỏ này chúng ta cũng sẽ cố gắng. Mình sẽ bẫy tất cả những đòn bẫy nào. Nếu chúng ta cố gắng chỉ cần một điểm tựa thôi, chúng ta sẽ bẫy được tất cả mọi thứ. Chúc cho gia đình chúng ta luôn luôn gặp thật nhiều may mắn trong cuộc sống. Dạ em cảm ơn. Dạ. Còn gia đình về Nhì chỉ thua gia đình về Nhất có mấy giây thôi quý vị, có 36 và 27.
tức là có 9 giây thôi. 9 giây quyết định. Gia đình về nhất trong ngày hôm nay là gia đình có số thời gian 8 phút 27 giây. Đó là gia đình của... Theo quý vị, gia đình nào à? Chính xác, gia đình bé Thảo. Chúc mừng gia đình ông ngoại là chú Nghĩa đã về nhất trong ngày hôm nay với thời gian là 8 phút 27 giây. Có nghĩa là gia đình của bé Khang, gia đình bé Khang là gia đình của bà Phương sẽ nhận được giá trị giải thưởng là 20 triệu đồng với giải nhì trong ngày hôm nay. Xin mời cô Phương chia sẻ chút xíu cảm nhận của mình ạ. Dạ, tôi cũng cảm ơn chương trình Nhà Hảo Tâm và cảm ơn chú Quyền Linh đã ủng hộ và động viên của gia đình để dẫn tới chương trình này là giúp đỡ cho gia đình được số tiền để cho cháu ăn học. Dạ, tôi cũng cảm ơn chương trình. Dạ. Rồi xin mời gia đình về nhất trong ngày hôm nay. Chú Nghĩa, chú chia sẻ cảm xúc thế nào chú? Dạ, trước tiên xin gửi lời cảm ơn đến chương trình Mái ấm gia đình Việt và công ty Tôn Hoa Sen và chú Quyền Linh đã giúp đỡ cho gia đình số tiền này để buôn bán với lại cho mấy cháu ăn học. Gia đình cũng xin gửi lời cảm ơn đến nghệ sĩ Kha Ly và Hồ Quang Hiếu đã giúp đỡ cho bé Thảo vượt qua khó khăn. Rồi, tất cả một tràng pháo tay để cảm ơn hai nghệ sĩ chúng tôi, Hồ Quang Hiếu và Kha Ly. Mời cả ba gia đình hãy cảm ơn các nghệ sĩ chúng tôi nào. Hãy cảm ơn họ bởi vì họ đã cố gắng nỗ lực để giúp ba gia đình vượt qua cái thử thách. Còn bây giờ chúng ta sẽ theo chân gia đình về nhất trong ngày hôm nay, đó là gia đình bé Thảo, để đến với thử thách cuối cùng để xem gia đình bé Thảo sẽ nhận được bao nhiêu bản logo. Mời quý vị đến với thử thách thứ 3 trong Mái ấm gia đình Việt. Bây giờ chúng ta sẽ đến với phần thử thách vô cùng quan trọng đối với gia đình bé Thảo. Bây giờ Thảo con là trụ cột đó con ha. Còn hai đứa em quá nhỏ luôn, phải cùng với ông bà ngoại cố gắng hơn nữa. Hôm nay thì gia đình con có thêm hai gọi là thành viên, đó là chú Hồ Quang Hiếu cùng với cô Kha Ly. Bây giờ cũng đã hỗ trợ rồi, bây giờ tiếp tục hỗ trợ nữa. Thử thách dành cho gia đình em Thảo như sau. Đây là những bức tranh, chúng ta sẽ tô cát lên đó. Dạ. Bằng cách là mở những cái miếng dán này ra. Chúng tôi đó có hình mẫu rồi. Và đây là màu ha. Chúng ta sẽ di chuyển màu làm sao mà đúng cái màu của cái tranh mẫu chúng tôi. Thấy chưa? Dạ. Thấy cái màu tranh mẫu chưa? Con thấy chưa Thảo? Kha Ly thấy rõ chưa? Dạ em thấy rồi. Hồ Quang Hiếu thấy luôn ha. Cố gắng lên nào. Nhanh càng tốt. Số logo nhiều hay ít, số tiền nhiều hay ít, tùy thuộc vào sự nỗ lực của cả ba anh em chúng ta. Cố lên. Sẵn sàng. Sẵn sàng, cố lên, cố lên. 1, 2, 3. 2, 3. Vô. Nhìn đồng hồ đi. Không. Rồi. Chuẩn bị. Khán giả ủng hộ cho cả ba thành viên tôi nào. Anh nên phát luôn đi, anh phát luôn đi để tụi chị em chạy cho nó nhanh. Tất cả sẵn sàng. Cho nhanh. Em lấy cát được. 3, 2, anh lấy cát luôn. 1, chạy. Lấy cát luôn đi anh, lấy cát luôn. Đó, quý vị thấy không? Đây có tranh rồi đó. Làm sao mà cho nó giống là được. Bên kia là một cái cái hồng kia nó hồng lọt rồi. Rất hồi hộp thưa quý vị. Không biết ngày hôm nay gia đình của bé Thảo sẽ nhận được mấy logo của Mái ấm gia đình Việt đây. Tùy thuộc vào sự nỗ lực của Hồ Quang Hiếu, Kha Ly cùng với bé Thảo. Đủ cho Hồ Quang Hiếu ơi. Xong rồi em ra em phụ đi, phụ tô màu đi. Đúng là chính xác đó Thảo. Màu gì nhớ đúng màu nha. Đúng rồi, nó đó. Màu vàng. Màu vàng hả? Màu vàng. Màu vàng cái mảng bự nè. Đó đúng rồi, đổ màu vàng vô đây luôn. Đổ luôn trong đây luôn cũng được nè. Tháo ra, đúng rồi. Nhanh. Cái này chúng ta không phải dùng sức mà ta dùng trí. Rồi màu vàng đổ vô. Rồi được rồi đó. Đúng rồi. Ok, xong, nhanh lên. Kha Ly ơi, nhầm rồi em ơi.
Em nhầm rồi. Trời ơi, giờ sao? Cái đó màu trắng mà sao em đổ màu vàng rồi? Trắng này. Tiếp tục bị trừ 10 giây nữa. Không, bây giờ em cạo ra em đổ màu trắng Cạo sao lên. nổi, cát mà sao cạo nổi? Bị lộn màu. Màu Đi, xanh, đừng màu xanh, vượt màu qua xanh, 10 màu phút. xanh. Xanh nào, xanh bìa, Màu xanh xanh lá. ra biển. Xanh lá hả? Bởi vì Xanh da qua trời, 10 phút xanh da trời. thì Đây. Xanh da trời. về trắng tay luôn nha. Hey, bé Thảo rất bình tĩnh nha. Chứ cô Kali hơi rối chút xíu thôi. Cô Kali chắc loạn màu hay lộn màu đây. Cố gắng lên. Đồng hồ vẫn đang chạy. Sự hồi hộp vẫn đang hiện diện xung quanh chúng ta. Đỏ này hả? Còn mấy màu nữa. Nhanh lên. Màu đỏ này con. Không biết còn mấy logo đây các bạn. Màu trắng. Cố gắng hoàn thành trong 30 giây nữa nào. Trắng này. Màu trắng. 30 giây nữa chúng ta còn một logo. Nhanh lên. Trắng đó. Khoan từ này. Chúng ta chỉ còn một logo duy nhất thôi. Hãy cố gắng lên nào. Xanh có. 10 giây. 5 4 3 Màu gì? Từ 2 này màu gì này? 1. Rồi Xong. Xong. Bức tranh của Kali Đẹp, rất đẹp luôn. Đúng luôn. màu rất đẹp. Nhưng mà có màu được màu không. Không, màu đúng luôn á, đúng màu. Đúng không? Đúng, chính xác luôn, Có đúng giờ luôn. Có cái màu trên mặt em nó hơi tái nữa. Đẹp, Để tôi coi. hoàn thành xuất sắc. Để tôi so qua đây. Không sai sót một cái gì hết. Hả? Được không? Đúng. Chính xác. Chính xác. Còn màu bên Kali coi. Y chang luôn. Y chang, thấy chưa? Đẹp quá, đẹp. Cái màu trắng với cái màu hường nó y chang luôn ha. Đúng rồi, giống hệt luôn. Không sai một tí xíu nào luôn á. Quá đẹp. Đồng hồ nó dừng lại rồi. Mình đọc thôi. Số mấy Thảo? Thảo đọc là chính xác nhất. 9 phút 02 giây. Có nghĩa là gia đình của con chỉ có được một logo thôi. Thôi dù sao cũng có. Chỉ cần một chút xíu nữa thôi chúng ta đã không có logo nào rồi. Chúc mừng cho gia đình bé Thảo. Sự cố gắng của Kali cùng với Hồ Quang Hiếu, gia đình bé Thảo đã nhận được một logo của Mái Ấm Gia Đình Việt. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với phần rút logo. Đã đến lúc chúng ta gặt hái được những kết quả bằng những sự nỗ lực của chúng ta trong cuộc sống. Và ngay giây phút này, cái kết quả đó như thế nào đi nữa ta cũng phải chấp nhận với điều đó. Và với sự nỗ lực của các thành viên gia đình cùng với Kali, với Hồ Quang Hiếu, chúng ta cũng đã có được một kết quả. Tuy rằng nó chưa khá lắm, chưa như mong muốn ta lắm, nhưng mà kết quả đã thành công. Đó là một bản logo thôi. Nhưng dù sao cũng chúc mừng. Chỉ có một logo, một sự lựa chọn duy nhất thôi. Logo chúng tôi có 8 bản logo. Vậy thì ta hãy chọn một bản logo nào đó, tùy vào sự may mắn của cả gia đình. Nào, Kêu chọn số 1 hết rồi. nghiên cứu số mấy? Số 3. Đưa tay lên nào, số mấy? Số 3. Số 3. Đem số 3 ra đây. Màu vàng sắc xuân. Kali, Hồ Quang Hiếu, bé Thảo ra đây. 3 thành viên đã làm nên bản logo này. Mời qua đây con. Qua đây luôn. 3 người qua đây cùng rút nào. Rồi để dành cho bé Thảo rút nè. Nào, 3 người đụng cái tay vô đây luôn. Rồi anh Hiếu. Từ từ. Từ từ. Nào, từ từ nha. 100. Gì đây? Ý, Nhiều số không quá. ống kẽm nhúng hoa sen. Ống kẽm nhúng nóng hoa sen. Ý, 5 triệu. 95 triệu. 55 triệu. Chúc mừng. Nào, hãy đưa cho bà ngoại con đi. Đưa cho ngoại con đi. Tất cả chúng ta đến đây nào. 55 triệu đồng thưa quý vị.
Chúc mừng. Như vậy là Cầm đi, con cầm chúng ta đã có 55 triệu đồng ở logo ống kẹp nhúng nóng hoa sen. Ông ngoại thấy sao nè? Dạ, ngoại thấy rất vui. Rất vui. Dạ. Bà ngoại thấy sao ngoại? Bà ngoại vui mừng quá. Chương À. trình Mái ấm gia đình Việt đã giúp cho bà ngoại rất là cảm ơn. Và chú Huyền Linh và ca sĩ Kha Ly và Hiếu và Dạ. bà ngoại rất là cảm ơn. Chúc mừng gia đình. Như vậy ta đã có logo ống kẹp nhúng nóng hoa sen 55 triệu đồng. Rồi hãy ôm chặt nhau nào. Chúc mừng gia đình 55 triệu đồng thưa quý vị. Và bây giờ chúng tôi mời tất cả ba gia đình trở lại sân khấu để nhận giải thưởng của chương trình Mái ấm gia đình Việt. Chúc mừng cả ba gia đình. Chúng ta đã đi trọn con đường với Mái ấm gia đình Việt. Và cô Linh nghĩ rằng bắt đầu từ hôm nay, Mái ấm gia đình Việt sẽ tiếp tục chia sẻ, lan tỏa những năng lượng tích cực, lan tỏa những điều yêu thương nhất. Chúc mừng cả ba gia đình. Còn bây giờ chúng tôi xin mời Hồ Quang Hiếu sẽ trao cho gia đình của Quý giải ba 15 triệu đồng. Dạ, em chúc chị và gia đình luôn hạnh phúc. Dạ. Xin mời gia đình của em Khang là chị Kha Ly. Rồi, đây dạ con chúc cho cô chú luôn thật nhiều sức khỏe và chúc cho bé Khang con cũng sẽ nhiều sức khỏe, đạt được những cái mơ ước của con nha. Đây là một cái phần quà của chương trình gửi đến cho gia đình mình. Hy vọng với phần quà này thì nó sẽ là một cái món quà tinh thần lớn để là một cái động lực để cổ vũ cho gia đình của mình ha. Dạ. Rồi, riêng gia đình của Quý và Ngân á thì cũng đang gặp khó khăn. Thấy người phụ nữ mạnh mẽ thế nhưng chị cũng bị bệnh, Linh cũng sức khỏe cũng yếu. Và Linh sẽ làm tròn cái số 15 triệu đó. Linh gửi thêm 5 triệu nữa, tròn 20 triệu cho gia đình của chị Ngân. Rồi, như vậy là ngày hôm nay gia đình chị Ngân được có 20 triệu, gia đình của em Khang có 20 triệu. Còn gia đình của bé Thảo cùng với ông ngoại, bà ngoại và hai em nhỏ nữa, chúng ta nhận được giá trị giải thưởng là 55 triệu đồng. Chúc mừng. Nào, hãy giữ những giá trị yêu thương, những giá trị của cuộc sống, những giá trị của sự lan tỏa, những giá trị của tất cả chúng ta tạo nên một mái ấm gia đình ấm áp. Cảm ơn Kha Ly rất là nhiều. Cảm ơn Hồ Quang Hiếu. Chúc hai bạn thật nhiều sức khỏe, hạnh phúc và thành công trên con đường mình đã chọn. Chúc cho tất cả quý vị luôn luôn gặp những điều may mắn. Chúc tất cả chúng ta luôn luôn có sức khỏe và bình an quý vị nhé. Chương trình Mái ấm gia đình Việt do Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty Golden Ball thực hiện, được phát sóng vào lúc 20h30 thứ Tư hàng tuần trên kênh HTV7 Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh với sự đồng hành của hệ thống siêu thị vật liệu xây dựng Hoa Sen Home. Còn bây giờ thì Quỳnh Linh xin chào tạm biệt. Hẹn gặp lại chương trình sau Mái ấm gia đình Việt. Xin chào. Hoa Sen Home hân hạnh đồng hành cùng chương trình. Ngày mai con sẽ lớn lên, mái ấm gia đình, vẹn nguyên